Lâm Canh Tân nói, Triệu Lệ Dĩnh là người duy nhất trong trái tim tôi, và tôi không bao giờ hối hận khi gặp được em trong cuộc đời này. Trong thế giới giải trí đầy ánh đèn rực rỡ và những câu chuyện tình cảm khi thật khi giả, có những lời nói tưởng chừng đơn giản nhưng lại mang sức nặng khiến hàng triệu con tim rung động. Câu nói, Triệu Lệ Dĩnh là người duy nhất trong trái tim tôi, và tôi không bao giờ hối hận khi gặp được em trong cuộc đời này, của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một lời bộc bạch, mà còn như một lời khẳng định sâu sắc về tình cảm, về ký ức, và về một mối duyên đặc biệt giữa hai con người từng bước qua cuộc đời nhau. Thoạt nghe, đây là một câu nói mang đậm màu sắc ngôn tình, như thể bước ra từ một bộ phim lãng mạn, nhưng nếu suy ngẫm kỹ, ta sẽ nhận ra trong đó chứa đựng 3 lớp cảm xúc chính. Sự duy nhất, người duy nhất trong trái tim tôi, không phải là một trong số nhiều, mà là người không thể thay thế. Sự trân trọng quá khứ, không bao giờ hối hận khi gặp được em, dù hiện tại ra sao, ký ức ấy vẫn đáng giá. Sự trưởng thành trong tình cảm, không phải là lời hứa hẹn tương lai, mà là sự chấp nhận và biết ơn những gì đã qua. Đối với một người nổi tiếng như Lâm Canh Tân, việc thốt ra một câu nói như vậy không chỉ đơn giản là cảm xúc nhất thời, mà còn là một cách anh đối diện với chính trái tim mình trước công chúng. Cái tên Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không phải xa lạ với khán giả yêu thích phim Hoa ngữ. Họ từng có cơ hội hợp tác, gặp gỡ và xây dựng một mối quan hệ được công chúng quan tâm. Triệu Lệ Dĩnh với vẻ đẹp dịu dàng nhưng mạnh mẽ luôn mang lại cảm giác gần gũi, chân thành. Trong khi đó, Lâm Canh Tân lại mang phong thái có phần lạnh lùng nhưng ẩn sâu là một nội tâm giàu cảm xúc. Chính sự đối lập này lại tạo nên một sức hút đặc biệt. Người ta thường nói, những mối quan hệ đáng nhớ nhất không phải là những mối quan hệ hoàn hảo, mà là những mối quan hệ khiến ta thay đổi. Có lẽ, với Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh chính là người như vậy. Điều khiến câu nói của Lâm Canh Tân trở nên đặc biệt không phải ở sự ngọt ngào, mà ở tính không ràng buộc. Anh không nói rằng họ sẽ ở bên nhau mãi mãi, anh cũng không hứa hẹn một tương lai. Thay vào đó, anh chọn cách nhìn lại quá khứ với một thái độ trân trọng. Trong tình yêu, điều khó nhất không phải là yêu, mà là không hối tiếc. Rất nhiều người khi bước qua một mối quan hệ thường mang theo tiếc nuối, đau khổ hoặc thậm chí là oán trách, nhưng câu nói này lại hoàn toàn ngược lại. Dù kết quả ra sao, anh vẫn biết ơn vì đã từng gặp cô. Đây chính là một dạng tình cảm trưởng thành nơi mà tình yêu không còn là sự chiếm hữu mà là sự ghi ẩn. Không phải ngẫu nhiên mà Triệu Lệ Dĩnh lại trở thành người duy nhất trong trái tim của một người như Lâm Canh Tân. Cô không chỉ là một diễn viên tài năng mà còn là biểu tượng của sự nỗ lực và kiên cường trong giới giải trí. Từ một cô gái xuất thân bình thường, Triệu Lệ Dĩnh từng bước vươn lên bằng chính thực lực của mình. Chính điều này khiến cô không chỉ thu hút khán giả mà còn khiến những người xung quanh trong đó có Lâm Canh Tân cảm phục và rung động. Có lẽ, điều khiến anh nhớ mãi không phải chỉ là vẻ ngoài hay những khoảnh khắc lãng mạn, mà là sự kiên trì của cô, sự chân thành trong cách đối xử và những khoảng thời gian họ cùng nhau trải qua. Những điều đó không ồn ào, nhưng lại khắc sâu vào ký ức. Khi câu nói này lan truyền, cộng đồng người hâm mộ gần như bùng nổ. Có người tin rằng đây là dấu hiệu của một tình cảm sâu đậm chưa từng nguôi ngoai. Có người lại cho rằng đó chỉ là một cách bày tỏ sự trân trọng. Nhưng dù hiểu theo cách nào, phần lớn đều có chung một cảm xúc, xúc động. Bởi trong thời đại mà mọi thứ đều có thể thay đổi nhanh chóng, việc một người dám nói rằng mình không bao giờ hối hận khi gặp một người là điều không dễ. Nó khiến người ta tin rằng, đâu đó trong thế giới showbiz đầy phức tạp vẫn tồn tại những tình cảm chân thật. Câu nói của Lâm Canh Tân không chỉ dừng lại ở câu chuyện giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh. Nó còn khiến nhiều người tự nhìn lại chính cuộc đời mình. Ai trong chúng ta cũng từng gặp một người đặc biệt, người có thể không đi cùng ta đến cuối con đường, nhưng lại để lại dấu ấn không thể xóa nhòa. Và có lẽ, điều đẹp nhất không phải là giữ được người đó, mà là có thể nói tôi không hối hận khi đã gặp bạn. Trong dòng chảy của thời gian, mọi thứ rồi sẽ thay đổi. Những mối quan hệ có thể đến rồi đi, những lời hứa có thể phai nhạt, nhưng có những cảm xúc, một khi đã khắc sâu, sẽ trở thành một phần không thể tách rời của con người. Câu nói của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh chính là một minh chứng như vậy. Nó không cần phải có cái kết rõ ràng, cũng không cần phải được xác nhận đúng sai, bởi giá trị thật sự của nó nằm ở cảm xúc mà nó mang lại. Đó là một lời thừa nhận nhẹ nhàng nhưng sâu sắc. Có một người đã từng bước vào cuộc đời ta, khiến ta thay đổi, khiến ta trưởng thành. Và dù có ra sao, ta vẫn biết ơn vì điều đó. Có những lời nói không được chuẩn bị trước, chúng không phải là kịch bản, cũng không phải là câu trả lời an toàn trước truyền thông. Chúng xuất hiện vào một khoảnh khắc rất cụ thể khi cảm xúc chạm đến giới hạn mà lý trí không còn muốn che giấu nữa. Có thể, vào lúc thốt ra câu nói ấy, trong lòng Lâm Canh Tân là một khoảng lặng rất dài. Một phần trong anh có lẽ đang nhớ lại những ngày đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh khi mọi thứ còn đơn giản, khi ánh mắt chưa bị bao phủ bởi áp lực danh tiếng, khi nụ cười của cô vẫn là điều khiến anh bất giác chú ý giữa đám đông. Những ký ức ấy không ồn ào, nhưng lại rất rõ ràng, như những thước phim quay chậm cứ lặp đi lặp lại trong tâm trí. Anh có thể đã từng tự hỏi nếu khi đó mình nói nhiều hơn một chút, giữ lại nhiều hơn một chút, liệu mọi thứ có khác không? Nhưng rồi, sự trưởng thành khiến anh hiểu rằng,
cuộc đời không vận hành bằng chữ nếu. Khi nói em là người duy nhất trong trái tim tôi, đó không hẳn là lời khẳng định về hiện tại mà là sự thừa nhận về một vị trí không ai có thể thay thế trong ký ức, một góc rất riêng, rất sâu nơi không cần phô bày, nhưng luôn tồn tại. Còn câu, tôi không bao giờ hối hận khi gặp được em, lại giống như một cái thở dài nhẹ, không phải tiếc nuối, cũng không phải đau khổ, mà là sự chấp nhận rằng có những người đến với mình không phải để ở lại, mà để dạy mình cách yêu, cách trưởng thành, và cách buông bỏ. Có lẽ, khi nói ra những lời ấy, ánh mắt của anh không hướng về máy quay, mà hướng về một nơi rất xa, nơi có những kỷ niệm không thể quay lại, nhưng cũng không thể quên. Đó không phải là một lời tỏ tình, mà là một lời nhìn lại. Ngay sau khi câu nói này được lan truyền, cộng đồng mạng trên Weibo gần như rơi vào trạng thái bùng nổ. Chỉ trong vài giờ, từ khóa liên quan nhanh chóng leo lên top tìm kiếm, hàng nghìn bài đăng được chia sẻ lại, các diễn đàn fan bắt đầu mổ xẻ từng chữ trong câu nói. Không khí lúc đó giống như một cơn sóng lớn, mỗi người một cảm xúc, nhưng tất cả đều bị cuốn vào. Đây là nhóm phản ứng mạnh mẽ nhất, họ không xem câu nói này đơn thuần là hoài niệm, mà là dấu hiệu của một tình cảm vẫn còn tồn tại. Một số bình luận tiêu biểu, nếu không còn yêu, sao lại nói, người duy nhất, câu này không phải ai cũng dám nói đâu, chắc chắn là còn tình cảm, tôi cảm giác anh ấy vẫn đang đợi một điều gì đó. Họ bắt đầu đào lại những khoảnh khắc cũ, những lần hai người tương tác, những ánh nhìn tưởng chừng bình thường nhưng giờ lại được gán thêm ý nghĩa. Trong mắt họ, đây không phải là kết thúc mà là một câu chuyện vẫn còn dang dở. Trái ngược với sự bùng nổ cảm xúc của nhóm trên, một bộ phận fan lại nhìn nhận câu nói theo hướng sâu sắc và thực tế hơn. Họ cho rằng đây là lời tri ân quá khứ, là sự tôn trọng dành cho một người từng quan trọng, không nên suy diễn thành tình cảm hiện tại. Một bình luận được nhiều người đồng tình, đây là kiểu tình cảm đẹp nhất, không cần ở bên nhau, nhưng vẫn luôn trân trọng. Nhóm này thường chia sẻ những bài viết dài, phân tích từng câu chữ với góc nhìn chín chắn. Họ không phủ nhận cảm xúc, nhưng cũng không để cảm xúc dẫn dắt quá xa. Có một nhóm fan không quan tâm quá nhiều đến việc hai người có còn tình cảm hay không. Điều khiến họ xúc động đơn giản là sự chân thành trong câu nói. Những bình luận kiểu như, nghe xong mà muốn khóc, giữa showbiz mà có người nói được câu này thật hiếm, không cần biết kết quả, chỉ cần từng có cảm xúc như vậy là đủ đẹp rồi. Họ xem đây như một câu chuyện khiến họ tin vào tình yêu, không phải tình yêu hoàn hảo, mà là tình yêu có thật. Đặc biệt, những người từng ship cặp đôi này lại rơi vào trạng thái cảm xúc rất phức tạp. Vui vì tình cảm từng được chứng thực phần nào, đau vì nó dường như chỉ còn là quá khứ. Một số người thậm chí viết những đoạn dài như nhật ký. Chúng ta đã từng tin họ sẽ có một cái kết khác, nhưng có lẽ đây mới là kết thúc thật sự. Những bài viết này thường nhận được hàng chục nghìn lượt thích bởi chúng chạm đến cảm xúc chung của rất nhiều người. Điều đặc biệt là, sau tất cả những tranh luận, suy đoán và cảm xúc, câu nói của Lâm Canh Tân dần không còn chỉ thuộc về riêng anh và Triệu Lệ Dĩnh nữa. Nó trở thành một dạng ký ức tập thể nơi mỗi người đều có thể nhìn thấy một phần câu chuyện của chính mình trong đó. Có người nhớ đến mối tình đầu, có người nghĩ về một người từng rất quan trọng, có người chỉ đơn giản là cảm nhận được sự đẹp đẽ của một tình cảm đã qua, và có lẽ là lý do vì sao câu nói ấy lại lan tỏa mạnh mẽ đến vậy. Có lẽ, khoảnh khắc ấy không diễn ra trước ống kính, không có ánh đèn flash, cũng không có sự ồn ào của truyền thông. Nó có thể chỉ là một buổi tối bình thường, khi công việc đã tạm lắng, điện thoại nằm yên trong tay, và cô vô tình lướt qua một dòng tin liên quan đến Lâm Canh Tân. Cô dừng lại, không phải vì bất ngờ, mà vì quen thuộc. Một giây lặng đi khi ký ức chạm đến hiện tại. Triệu Lệ Dĩnh có thể không phải kiểu người dễ dàng để cảm xúc lộ ra ngoài, nhưng điều đó không có nghĩa là cô không cảm nhận sâu sắc. Khi đọc câu, em là người duy nhất trong trái tim tôi, có lẽ ánh mắt cô khẽ chững lại, không phải vì cô chưa từng nghe những lời như vậy, mà vì người nói là anh, một người đã từng bước qua cuộc đời cô vào một thời điểm rất đặc biệt. Trong giây phút ấy, ký ức có thể không ồ ạt tràn về, mà chỉ xuất hiện từng mảnh nhỏ. Một lần trò chuyện tưởng chừng vô nghĩa nhưng lại kéo dài rất lâu, một ánh nhìn lặng lẽ giữa trường quay, một khoảnh khắc cả hai cùng cười mà không cần lý do, những điều rất nhỏ nhưng lại là thứ khó quên nhất. Cô không mỉm cười, nhưng cũng không buồn, chỉ là một khoảng lặng rất nhẹ, như thể trái tim vừa chạm vào một nơi đã cất giữ từ lâu. Khi đọc đến câu, tôi không bao giờ hối hận khi gặp được em, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh không bất ngờ, bởi cô hiểu rằng có những mối quan hệ không cần một cái kết rõ ràng để trở nên có ý nghĩa, hiểu rằng có những người không còn xuất hiện trong hiện tại nhưng vẫn giữ một vị trí không thể thay thế trong quá khứ. Có thể cô sẽ khẽ nghĩ anh vẫn vậy, vẫn là người không nói nhiều, nhưng mỗi lần nói lại khiến người khác phải suy nghĩ rất lâu, không có trách móc, không có nuối tiếc rõ ràng, chỉ là một sự đồng cảm thầm lặng. Nếu có một phản ứng rõ ràng nhất, có lẽ đó sẽ là một nụ cười. Không phải nụ cười rạng rỡ của hiện tại mà là nụ cười rất nhẹ, như khi nhớ về một điều gì đó đã qua rất lâu. Một nụ cười chứa đựng sự biết ơn vì đã từng gặp nhau, sự trân trọng những gì đã trải qua và một chút gì đó rất khó gọi tên. Có thể cô sẽ không nói gì với ai về cảm xúc của mình, cũng không đăng tải bất kỳ dòng trạng thái nào, nhưng trong lòng,
Cô biết câu nói ấy không phải là một sự bắt đầu, mà là một lời khép lại rất đẹp. Triệu Lệ Dĩnh không phải kiểu người dễ dàng đáp lại bằng những lời hoa mỹ, nhưng nếu một ngày nào đó, cô buộc phải trả lời không phải trước truyền thông mà chỉ là trong suy nghĩ của riêng mình, có lẽ đó sẽ là một câu rất đơn giản. Em cũng vậy, không cần giải thích, không cần nhấn mạnh, chỉ 2 từ thôi, nhưng đủ để cân bằng lại tất cả những cảm xúc đã được nói ra. Cuộc đời của một người nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh luôn có rất nhiều người bước qua, đồng nghiệp, bạn bè, những người từng hợp tác, nhưng không phải ai cũng để lại dấu ấn, và có lẽ trong một góc rất riêng của trái tim, Lâm Canh Tân vẫn là một cái tên không dễ bị thay thế, không phải vì hiện tại, mà vì những gì đã từng tồn tại. Điều đặc biệt của câu chuyện này là, nó không cần một đoạn đối thoại hoàn chỉnh. Anh nói ra cảm xúc của mình, cô có thể không đáp lại bằng lời, nhưng cả hai đều hiểu, và đôi khi, đó chính là dạng kết thúc đẹp nhất. Không ồn ào, không kịch tính, chỉ là hai con người, ở hai hướng khác nhau của cuộc đời, cùng nhìn lại một đoạn đường đã qua, và mỉm cười.